Hello các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi đựng bình nước ạ. Ở đây nguyên liệu chính của mình gồm có đó là sợi dệt trơn, kim móc là kim 2.5mm ạ, kéo, kim khâu ạ. Thì ở đây mình sẽ đo trực tiếp trên cái bình nước này, do vậy là mình sẽ không cần sử dụng thước đo. Còn trong trường hợp mà các bạn không có sẵn cái bình nước thì các bạn làm dựa trên số đo thì mình cần thêm thước đo và các cái số đo phù hợp, các số đo cần thiết như là số đo đường kính đáy này, chiều dài của túi này. Đầu tiên thì mình sẽ móc cái phần đáy túi trước, thì các bạn sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật với 12 mũi kép đơn giúp mình. Thì để tạo vòng tròn ma thuật thì các bạn quấn một vòng quanh ngón tay nhé, và gây mũi như thế này ạ. Sau đó thì mình sẽ đi 2 mũi bính. 2 mũi bính này thì mình sẽ coi như là một mũi kép ạ. Thì có nghĩa là các bạn sẽ móc 11 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này. Một mũi này, hai mũi này, 3 mũi này, 3 mũi cộng với lại hai cái mũi bính bắt đầu này thì mình coi là mình có 4 mũi kép. Thì các bạn sẽ móc tiếp 8 mũi kép nữa nhé. Sau khi được 12 mũi như thế này thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để các bạn làm khiến cho cái vòng tròn này nó bé lại ạ. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên nhé. Đây là mũi kép này, thì là mũi kép trên đầu này, một mũi trượt để kết thúc hàng này. Sau đó thì ở cái phần đáy này, cứ mỗi một hàng mình sẽ tăng tịnh tiến 12 mũi đến khi đủ cái đường kính đáy ạ. Thì ở đây là hàng thứ hai, mình sẽ tăng từ 12 đến 24 mũi. Thì các bạn sẽ ứng với mỗi mũi kép này thì các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi kép và một chân đó nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đi lên 2 mũi bính này, coi là một mũi kép. 2 mũi bính coi là một mũi kép. Vào cái mũi kép đầu tiên ấy mình sẽ móc, đây là mũi này, mình sẽ móc là 2 mũi kép ạ. Một mũi, thêm một mũi nữa vào chân này. Sau đó thì sang bên cạnh các bạn cũng sẽ móc tương tự 2 mũi kép vào chân này. Hai. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ móc tiếp tục vào 9 mũi nữa. Và 9 mũi này, để đến cái phần gần cuối ấy, thì mình sẽ nói thêm một chút ạ. Đến cuối hàng thì tính cả hai cái mũi bính bắt đầu này thì hiện tại mình có 23 mũi kép. Thì các bạn sẽ móc một mũi kép nữa để đủ 24 mũi. Đó là các bạn sẽ móc vào cái mũi chân trượt này ạ. Sau đó thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên. Mũi kép đầu tiên nhé. Một trượt để kết thúc hàng này ạ. Thì cũng tương tự, bây giờ sang hàng thứ 3 mình sẽ tăng tịnh tiến thêm 12 mũi kép nữa. Thì từ 24 lên 36 mũi. Thì cứ 2 mũi thì các bạn sẽ thêm một mũi nhé. Thì đầu tiên mình cũng sẽ đi lên 2 mũi bính này, mình coi là một mũi kép ạ. Móc một kép vào cái chân kép bên cạnh này. Như vậy là mình có 2 mũi đúng không ạ? 2 mũi kép đúng không ạ? Thì các bạn sẽ thêm một tại cái vị trí này. Thêm một tại cái vị trí mà mình móc mũi thứ hai ạ. Và cứ tương tự như vậy nhá, mình lại 2 thêm 1 ạ. Một kép và một kép tiếp này. Mũi thứ nhất này, một kép và kép tiếp. Mũi thứ hai thì 2 thêm 1, thêm 1 vào đây. Và tại mũi mình móc mũi thứ hai. Và cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì tại cái mũi kép cuối cùng này của mình này cũng sẽ là 2 mũi kép và một chân. Và sau đó thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Đến đây thì mình sẽ đo này. Thì cái kích thước của cái phần móc của mình ý, nó đã vừa với lại cái đáy chai rồi á.
thì mình sẽ dừng lại và mình không tăng mũi nữa, mình không thêm mũi nữa để mình lên cái phần thân túi. Trong trường hợp mà các bạn móc cái đấy nó to hơn ý, thì các bạn cứ tiếp tục tăng mũi nhé. Ở hàng thứ tư thì mình cũng sẽ tăng thêm 12 mũi để lên 48 mũi. Thì tức là mình sẽ là 3 mũi thêm 1 mũi. Rồi sau đó lại tương tự hàng thứ 5 là 4 mũi thêm 1. Thì các bạn sẽ cứ làm như vậy cho đến khi mình đủ cái kích thước đáy bình của mình. Đến đây thì mình sẽ không tăng mũi nữa, do là mình đã đủ rồi. Thì các bạn sẽ móc một hàng mũi kép đơn, không thêm mũi giúp mình nhé. Là các bạn sẽ móc cứ một kép tương ứng một kép thôi. Thì đầu tiên mình sẽ móc là 2 mũi bính này. 2 mũi bính này mình sẽ coi là một mũi kép. Sau đó thì cứ mỗi mũi kép thì các bạn sẽ móc một mũi kép tương ứng ạ. Không tăng gì hết. Các bạn cứ tiếp tục móc như vậy, một mũi kép vào một mũi kép tương ứng. Thì nó sẽ làm cho cái phần này của mình nó dựng lên thành phần thân ạ. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sau một cái hàng không tăng mũi thì cái phần đáy túi của mình sẽ dựng lên như thế này. Thì các bạn có thể check lại một lần nữa. Mình sẽ để xem nó có đúng là vừa với cái đáy túi không ấy. Thì các bạn có thể thấy là nó vừa ôm vừa đủ luôn. Đến cái phần họa tiết thì các bạn sẽ móc giúp mình như thế này ạ. 4 mũi cho một họa tiết nhá. 4 mũi lặp lại ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên 2 mũi bính. Mình coi như là một mũi kép. Các bạn móc tiếp một mũi kép nữa vào cái mũi đầu tiên này. Sau đó là 2 bính ạ. Các bạn cách ra 1, 2 mũi, móc vào mũi thứ 3 và mũi thứ 4, 2 mũi kép. Đây ạ. Hai bính. Sau đó thì mình sẽ lặp lại tương tự là cách ra 2 mũi ạ. 1, 2, móc 2 mũi kép vào 2 mũi kép tiếp. Hai bính. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho mình đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này để kết thúc hàng này ạ. Hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc là 2 đơn 2 bính lặp lại ạ. Thì đầu tiên mình sẽ đi lên một bính, coi mũi này là một đơn ạ. Các bạn móc vào mũi kép này một mũi đơn. Sau đó 2 bính. Và lặp lại cái họa tiết 2 kép và 2 đơn và 2 bính ạ. Thì tại 2 mũi kép thì các bạn sẽ móc 2 đơn nhé. Sau đó là 2 bính ạ. Mình sẽ lặp lại một lần nữa này. 2 kép này thì mình sẽ móc là 2 đơn. Rồi 2 bính. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Đến hàng tiếp theo thì mình sẽ lại móc là 2 kép và 2 bính lặp lại nhé. Thì đầu tiên mình sẽ đi lên 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Sau đó một kép nữa vào cái mũi đơn đầu tiên ạ. Rồi 2 bính. Và làm lại cái hoa văn. Thì 2 mũi đơn các bạn sẽ móc là 2 mũi kép ạ. Sau đó là 2 mũi bính. Và cứ như thế các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Đến hàng tiếp theo thì mình lại lặp lại giống hàng trước đó là 2 đơn và 2 bính ạ. Đầu tiên cũng sẽ là một bính đi lên, coi là một mũi đơn, một đơn vào cái mũi kép đầu tiên ạ. 2 bính. Và lặp lại 2 đơn vào 2 mũi kép. Hai bính. Và
Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi kép vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại hai cái hàng hoa văn này nhé, cho đến khi nào đạt đủ chiều dài của bình nước. Thì các bạn, đối với cái mẫu này mình làm dây rút thì các bạn sẽ móc chiều dài cho đến hết cái phần, tính đến cái phần nắp này nhá, tính đến cái phần nắp miệng rồi luôn ấy, hoặc là qua một chút thì mình sẽ dừng lại và xem tiếp cái video hướng dẫn ạ. Sau khi móc thì mình móc đến cái phần miệng, phần nắp của chai nước rồi ạ. Cái phần cổ miệng này nó ôm tự nhiên nhá, chứ mình không giảm mũi nhá. Do cái phần bên dưới này nó rất là căng, thì đến đây các bạn móc tiếp một cái hàng viền giúp mình thôi. Cái phần dây luồn, dây rút ý, mình sẽ luồn vào cái hàng này nhá, để nó ôm vào cái phần thắt của cái cổ chai ấy, thì nó chắc hơn ạ. Đến hàng đường viền thì các bạn sẽ móc là 3 kép và 3 bính xen kẽ với nhau vào mỗi cái khoảng trống 2 bính này. Thì đầu tiên nhé, các bạn sẽ móc một trượt sang khoảng trống 2 bính ạ. 2 bính đi lên mình coi là một kép ạ. Một bính nữa theo họa tiết ạ. Một kép vào cái khoảng trống 2 bính này. Một bính. Một kép nữa. Một bính. Như vậy là mình có 3 kép đấy ạ. 3 kép 3 bính ạ. Sang khoảng trống 2 bính tiếp theo các bạn móc tương tự nhé, là 3 kép 3 bính xen kẽ. Đây ạ. Và cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ hai này nhé, để kết thúc ạ. Sau đó là dấu chỉ. Tại cái mũi bính mà các bạn móc mũi trượt đấy thì các bạn sẽ đưa chỉ ra mặt trái tại đó. Ở mặt trái thì các bạn sẽ thắt nút giúp mình nhé. Mình vắt dây như thế này để thắt nút ạ. Sau đó thì các bạn sẽ giấu dưới những cái mũi móc, giấu dưới những cái mũi móc nhé. Đối với sợi dệt này thì mình giấu một đoạn thôi. Mình có thể giấu một đoạn, sau đó thì mình đốt cái đầu đi và dính nó vào luôn. Còn nếu các bạn sử dụng các loại sợi khác và thành phần là cốt tông, cháy nó không ra nhựa ấy, thì các bạn lên dấu dài ra nhé. Đây ạ, mình đã làm xong cái phần túi rồi ạ. Bây giờ các bạn sẽ móc thêm cái phần dây rút thôi ạ. Dây rút thì các bạn sẽ bắt đầu bằng từ cái phần giữa sợi nhé. Mình lên lấy cái để đầu dày nó dài ra một chút này. Sau đó thì các bạn sẽ tạo cái mũi bính ạ. Đây là cái đầu cụt nhá. Các bạn sẽ tạo mũi bính như thế này ạ. Sau đó thì mình quấn một vòng quanh kim này, cái dây dưới này. Dây dưới mình quấn một vòng quanh kim. Rồi các bạn móc một mũi bính. Và lặp lại như vậy. Ở đây cái phần cổ túi của nó khoảng là 7 cm. 7 cm thì các bạn sẽ móc cái đoạn, các bạn sẽ tiếp tục móc như vậy cho đến cái phần dây này được khoảng 24 cm thì mình sẽ dừng lại. Nó gấp khoảng 3 lần hơn một chút xíu, hoặc là tùy vào các bạn có thể móc dài hơn nữa cũng được ạ, tùy theo mục đích của các bạn là được. Các bạn cần treo dài hay treo ngắn thì cứ như vậy các bạn sẽ móc giúp mình 2 sợi dây như vậy nhé. Sau khi mà mình xong 2 dây ý, thì các bạn sẽ luồn 2 dây vào hai phía như thế này giúp mình. Tức là cái sợi dây đầu tiên nhá, và mình sẽ móc, mình sẽ cái đầu của nó đây ạ. Các bạn sẽ nối nó như thế này.
Và các bạn sẽ kéo như thế này. Mình chia tương đối ra thành 4 phần bằng nhau, hoặc là có thể không bằng, tức là 4 phần tương đối thôi ạ. Nếu mà chặn mũi tương đối các bạn chia bằng nhau luôn cũng được ạ. Và cũng tại 4 cái lỗ đó thì các bạn sẽ luồn dây, nhưng mà cái đầu dây của mình nó phải quay về phía bên này. Để mình rút dây thắt nó lại đấy ạ. Cái đầu này thì sau khi xong này mình các bạn có thể sử dụng kim. Mình luồn sang phía bên này để khép nó vào ấy, để nối hai đầu lại với nhau và thắt nút lại. Và sau đó thì các bạn có thể thêm hạt như thế này để trang trí nhé. Rồi mình thắt nút và cắt bớt đi là được ạ. Cái đầu này thì sau đó thì các bạn sẽ đốt nó đi để nó không bị tước sợi dạng. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc túi đựng bình nước này rồi ạ. Cái mẫu này thì mình làm nó vừa sát với lại cái bình ấy, tức là cái kích thước này nó căng ra thì nó vừa với cái bình. Lên cái phần dây rút này các bạn có thể không nhìn thấy rõ, nhưng mà nếu trong trường hợp mà các bạn móc cái túi của mình nó rộng hơn một chút ấy, thì cái phần này nó sẽ thít cái cụ chai lại nhá, để mình xách nó được chắc chắn ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.